Chào bạn, mình là Jenny Nguyễn. Chào mừng bạn đến với Cosmos Language Podcast. Hôm nay chúng ta đến với mùa 3 mang tên Ranh giới của ý thức hay Frontier of Consciousness và podcast đầu tiên của mùa 3 mang tên Giới hạn của khoa học hay The Limits of Science. Bạn biết không, có một khoảnh khắc rất quen thuộc trong đời sống trí tuệ của con người. Đó là khi ta biết rất nhiều nhưng lại không thực sự hiểu. Ta đọc thêm sách, ta tiếp cận thêm dữ liệu, ta có thêm khái niệm, thêm mô hình, thêm lý thuyết. Nhưng thay vì cảm giác sáng tỏ, ta lại cảm thấy một khoảng mờ xuất hiện. Không phải vì thiếu thông tin, mà vì ý nghĩa dường như không tăng lên cùng với lượng hiểu biết. Đây không phải sự bối rối của người thiếu kiến thức. Đây là sự bất an rất đặc trưng của người đã đi đủ xa để nhận ra có một ranh giới mà tri thức bắt đầu trở nên lúng túng. Khoa học hiện đại là một trong những thành tựu trí tuệ vĩ đại nhất mà nhân loại từng tạo ra. Nhờ khoa học, chúng ta đã bước ra khỏi bóng tối của mê tín, thoát khỏi sự phụ thuộc vào niềm tin mù quáng và xây dựng một hệ thống hiểu biết dựa trên quan sát, đo lường và kiểm chứng. Chúng ta đo được những thứ từng được xem là không thể đo. Chúng ta nhìn thấy những hạt hạ nguyên tử chưa từng hiện diện trong trải nghiệm trực tiếp của các giác quan. Chúng ta mô hình hóa được những hệ thống cực kỳ phức tạp, từ khí hậu toàn cầu, bộ sen của con người cho đến các mạng lưới thần kinh với hàng tỷ kết nối. Ở cấp độ vật chất, khoa học đạt được độ chính xác gần như tuyệt đối. Chúng ta dự đoán được hành vi của vật chất ở những tầng rất sâu. Chúng ta biết khi nào một hạt sẽ suy biến, một tế bào sẽ phân chia, một vùng não sẽ sáng lên khi con người suy nghĩ hay cảm nhận. Nhưng khi khoa học tiến gần hơn đến những câu hỏi nền tảng của chính trải nghiệm con người, các mô hình bắt đầu căng ra. Ý thức là gì? Trải nghiệm chủ quan đến từ đâu? Vì sao cùng một thực tại khách quan nhưng mỗi con người lại cảm nhận, diễn giải và sống với nó theo một cách hoàn toàn khác nhau? Ở đây, khoa học không sụp đổ, khoa học không sai. Điều xảy ra tinh tế hơn rất nhiều, đó là khoa học đã chạm đến giới hạn của chính ngôn ngữ mà nó đang sử dụng. Khoa học đã và đang vận hành rất tốt khi đối tượng được nghiên cứu có thể được tách rời, định lượng và quan sát từ bên ngoài. Nhưng ý thức không nằm bên ngoài để quan sát. Ý thức chính là điểm nhìn đang quan sát. Ta có thể mô tả hoạt động của não bộ với độ chi tiết đáng kinh ngạc. Ta có thể theo dõi từng xung điện thần kinh. Ta có thể lập bản đồ các vùng chức năng như vùng xử lý ngôn ngữ, vùng cảm xúc, vùng ký ức, vùng ra quyết định. Ta thậm chí có thể dự đoán khi một vùng não cụ thể được kích hoạt, một dạng trải nghiệm nào đó có khả năng sẽ xuất hiện. Nhưng giữa tất cả những dữ liệu đó vẫn tồn tại một khoảng trống mà không một phép đo nào lấp đầy được. Khoảng trống đó không nằm trong máy móc, không nằm trong công nghệ, không nằm trong phương pháp. Khoảng trống đó nằm ở trải nghiệm rất đơn giản nhưng không thể thay thế, đó là trải nghiệm tôi đang ở đây. Không có bản đồ thần kinh nào mô tả được cảm giác là chính mình. Không có phương trình nào giải thích trọn vẹn cảm giác đang sống. Không có mô hình nào chuyển hóa được dữ liệu khách quan thành chiều sâu chủ quan. Khoa học có thể nói não làm gì, nhưng khoa học vẫn lúng túng khi trả lời ai là người đang trải nghiệm tất cả những điều đó. Và chính tại cái rìa này, nơi các mô hình vẫn còn đúng nhưng không còn đủ, chúng ta bắt đầu bước vào một lãnh thổ mới. Không phải để phủ nhận khoa học, mà để mở rộng không gian mà khoa học chưa kịp gọi tên. Từ rìa giới hạn của các mô hình khoa học, một câu hỏi rất yên lặng bắt đầu xuất hiện. Không ồn ào, không thách thức, nhưng mang tính nền tảng đến mức nó làm chậm lại toàn bộ nhịp suy nghĩ của chúng ta. Đó là liệu ý thức có thực sự chỉ là sản phẩm của não bộ? Câu hỏi này nghe quen. Chúng ta đã nghe nó lặp đi lặp lại trong nhiều thập kỷ dưới nhiều hình thức khác nhau. Nhưng điều thay đổi nằm ở bối cảnh mà câu hỏi ấy được đặt ra. Ngày hôm nay, câu hỏi này không đến từ sự thiếu hiểu biết. Nó không xuất phát từ khoảng trống dữ liệu. Nó xuất phát chính vì khoa học thần kinh đã tiến rất xa.
Chúng ta biết não bộ hoạt động thế nào. Chúng ta biết cấu trúc, cơ thể, dòng tín hiệu và các mối liên kết. Chúng ta biết rằng tổn thương não có thể làm thay đổi ký ức, cảm xúc, thậm chí cả nhân cách. Tất cả những điều đó đều là sự thật. Và chính vì sự thật ấy, câu hỏi trở nên tinh tế hơn. Liệu não bộ tạo ra ý thức hay nó đang làm một việc khác mà ta chưa gọi đúng tên? Nếu não không sản xuất ý thức theo nghĩa truyền thống thì có khả năng nào nó đang tiếp nhận, xử lý hoặc dịch một thứ gì đó? Giống như một bộ giao diện, giống như một thiết bị giải mã, giống như một hệ thống chuyển đổi giữa một tầng thông tin sâu hơn và trải nghiệm chủ quan mà ta gọi là cái tôi. Ở góc nhìn này, não bộ không bị hạ thấp vai trò, ngược lại, vai trò của nó trở nên tinh vi hơn rất nhiều. Một chiếc radio không tạo ra âm nhạc, nhưng điều đó không khiến chiếc radio trở nên vô nghĩa. Không có radio, âm nhạc không thể hiện diện dưới dạng có thể nghe được. Tương tự, nếu não bộ là một hệ thống dịch, thì tổn thương não không thể phủ nhận sự tồn tại của ý thức. Nó chỉ làm méo đi, làm nhiễu đi hoặc gián đoạn quá trình biểu hiện của ý thức. Câu hỏi này không nhằm phủ nhận khoa học thần kinh. Nó không đối lập với dữ liệu, nó không đi ngược lại với tiến bộ khoa học. Ngược lại, nó xuất hiện chính vì khoa học thần kinh đã đủ trưởng thành để nhận ra một điều quan trọng. Mô tả cơ chế chưa chắc đã chạm đến bản chất. Biết cái gì xảy ra không đồng nghĩa với việc hiểu vì sao nó hiện diện. Biết làm thế nào không tự động trả lời nó là gì. Ý thức ở tầng sâu nhất không chỉ là một hiện tượng để quan sát, nó là điều kiện để mọi quan sát có thể xảy ra. Và có lẽ vấn đề không nằm ở chỗ chúng ta chưa có đủ câu trả lời, mà nằm ở chỗ chúng ta quá vội vàng muốn đóng lại các câu hỏi. Ở đây không cần một kết luận, không cần một học thuyết mới, không cần thay thế mô hình cũ bằng một niềm tin khác. Chỉ cần đủ dũng cảm để ở lại với câu hỏi, ở lại đủ lâu để nhận ra rằng có thể thứ chúng ta chưa nhìn thấy không nằm ngoài khoa học, mà nằm giữa những điều khoa học đã mô tả. Và chính tại khoảng giữa ấy, một cánh cửa khác của nhận thức bắt đầu mở ra. Bạn biết không, có một sự thật rất tinh tế nhưng mang tính cấu trúc mà chúng ta hiếm khi nói rõ trong khoa học và giáo dục hiện đại. Đó là không phải mọi chuyển hóa đều đến từ việc hiểu thêm. Chúng ta được đào tạo để tin rằng càng biết nhiều ta càng tiến bộ, càng giải thích tốt ta càng đến gần đến chân lý. Trong rất nhiều lĩnh vực, điều đó hoàn toàn đúng. Tri thức tích lũy đã giúp nhân loại xây dựng công nghệ, y học, xã hội và toàn bộ nền văn minh hiện đại. Nhưng khi bước vào những tầng nhận thức sâu hơn, đặc biệt là khi chạm đến ý thức, cách vận hành này bắt đầu bộc lộ các giới hạn. Có những ngưỡng nhận thức mà nếu ta cố giải thích tiếp, ta không còn mở rộng hiểu biết mà chỉ xoay vòng tinh vi hơn trong cùng một hệ quy chiếu. Ta có thể thêm thuật ngữ mới, thêm mô hình phức tạp hơn, thêm dữ liệu chi tiết hơn. Nhưng nếu điểm nhìn không thay đổi, thì toàn bộ sự hiểu thêm đó chỉ là sự lặp lại ở mức độ tinh xảo hơn mà thôi. Ở đây, giới hạn của giải thích không phải là thất bại. Nó không phải dấu hiệu của sự bế tắc, nó càng không phải là điểm mà khoa học hết đường. Ngược lại, đó là một tín hiệu rất quan trọng. Một tín hiệu cho thấy chúng ta đã đi đến rìa của một tầng nhận thức. Ở rìa này, câu hỏi không còn là ta có thể giải thích hiện tượng này tốt hơn không, mà trở thành chính cách ta nhìn, đang đo, đang giải thích, liệu nó có đang giới hạn điều ta có thể thấy hay không? Đây là một chuyển dịch rất nhỏ về mặt ngôn ngữ, nhưng rất lớn về mặt nhận thức. Từ việc quan sát thế giới, ta bắt đầu quan sát chính hệ nhận thức đang quan sát thế giới đó. Từ việc tích lũy thông tin, ta bắt đầu nhận ra vai trò của cấu trúc nhận thức. Những giả định nền, những khung tham chiếu, những giới hạn vô hình mà ta chưa từng đặt câu hỏi. Ở tầng này, biết thêm không còn là trọng tâm, quan trọng hơn là ta đang biết bằng cách nào. Giới hạn của giải thích không đóng lại cánh cửa của tri thức, nó chỉ cho thấy rằng có một cánh cửa khác, không mở bằng dữ liệu, không mở bằng mô hình,
mà mở bằng sự chuyển dịch điểm nhìn hay góc nhìn của chính chúng ta. Và chính tại đây, một dạng hiểu biết khác bắt đầu hình thành, không đối nghịch với khoa học, không tách rời lý trí, mà đi sâu hơn vào điều kiện nền tảng đã cho phép mọi lý trí và khoa học tồn tại. Nhìn lại bài toán khó của ý thức ở thời điểm này không phải để tìm một lời giải hoàn chỉnh, không phải để kết luận trong một tập postcard, và càng không phải để thay thế một mô hình chưa đủ bằng một mô hình khác. Việc quay lại câu hỏi này có một mục đích khiêm tốn hơn, nhưng nền tảng hơn rất nhiều, đó là nhận ra có thể chúng ta đã đặt sai vị trí của chính bài toán. Trong phần lớn lịch sử khoa học hiện đại, ý thức thường được xem như một chi tiết phụ, một hiện tượng phát sinh, một sản phẩm phụ tinh vi của vật chất khi đạt đến một mức độ phức tạp nhất định. Theo cách nhìn đó, ý thức là thứ cần được giải thích sau cùng. Sau khi ta đã hiểu não bộ, sau khi ta đã hiểu vật chất, sau khi ta đã mô hình hóa xong mọi cơ chế nền tảng. Nhưng điều gì xảy ra nếu giả định ban đầu này không còn đủ? Điều gì xảy ra nếu ý thức không phải là phần cuối cùng của bức tranh, mà là nền tảng đã luôn hiện diện ngay từ đầu? Nếu ý thức không phải là một hiện tượng cần được gắn thêm vào thế giới vật chất, mà là điều kiện nền cho phép mọi mô hình, mọi dữ liệu, mọi lý thuyết trở nên có ý nghĩa. Ở góc nhìn này, ý thức không đứng bên lề khoa học, nó đứng ở điểm khởi đầu âm thầm của mọi quan sát. Không có ý thức là không có phép đo, không có ý thức sẽ không có dữ liệu, không có ý thức sẽ không có thực tại theo nghĩa mà khoa học có thể tiếp cận. Nếu vậy, câu hỏi trung tâm bắt đầu dịch chuyển. Câu hỏi không còn là làm sao ý thức xuất hiện từ vật chất, mà là vật chất xuất hiện như thế nào trong trải nghiệm có ý thức. Sự chuyển này không phủ nhận vật chất, nó không phủ nhận não bộ, nó không xóa bỏ toàn bộ những gì khoa học đã xây dựng. Nó chỉ thay đổi thứ tự ưu tiên của nền tảng. Từ việc xem ý thức là hệ quả, ta bắt đầu xem ý thức như bối cảnh. Từ việc hỏi ý thức đến từ đâu, ta bắt đầu hỏi điều gì cho phép mọi thứ được kinh nghiệm như là một thực tại. Và có lẽ điều quan trọng nhất ở đây không phải là câu trả lời, mà là hệ quả của việc đặt lại câu hỏi. Bởi ngay khoảnh khắc ta chấp nhận khả năng rằng ý thức là nền tảng, toàn bộ cách ta nhìn về khoa học, về con người và về chính trải nghiệm sống bắt đầu chuyển động theo một trục khác. Không ồn ào, không đột ngột, nhưng không thể quay lại điểm như cũ. Những câu hỏi vừa rồi không chỉ thuộc về phòng thí nghiệm, không chỉ dành cho hội thảo học thuật, và cũng không nằm gọn trong những bài báo cáo khoa học. Chúng chạm trực tiếp đến cách chúng ta sống, cách ta hiểu giá trị của trải nghiệm sống, cách ta nhìn nhận cảm xúc, không chỉ cảm xúc dễ chịu mà cả đau khổ, mâu thuẫn và những trạng thái khó gọi tên. Cách ta gán ý nghĩa cho sự hiện diện của chính mình trong thế giới này. Nếu trải nghiệm chủ quan chỉ được xem là một phụ phẩm sinh học, một hệ quả ngẫu nhiên của hoạt động thần kinh, thì việc xem nhẹ cảm xúc, nỗi đau hay những khoảnh khắc mong manh của con người trở nên rất dễ dàng. Khi đó, điều quan trọng nhất là cơ chế vận hành, còn trải nghiệm sống chỉ là thứ đi kèm, có thì tốt, không có cũng không sao. Nhưng nếu trải nghiệm chủ quan không phải là phần phụ, mà là trung tâm của thực tại được biết đến, nơi mọi dữ liệu, mọi sự kiện, mọi tương tác chỉ có ý nghĩa khi được trải nghiệm, thì cách chúng ta nhìn chính mình bắt đầu thay đổi. Cảm xúc không còn là nhiễu loạn, đau khổ không phải chỉ là cần sửa lỗi, sự hiện diện không còn là trạng thái thụ động. Chúng trở thành những chỉ dấu của việc ta đang sống, những biểu hiện của một hệ thống nhận thức đang tương tác với thực tại theo cách riêng của nó. Và khi cách ta nhìn chính mình thay đổi, cách ta đối xử với người khác cũng không thể giữ nguyên. Ta bắt đầu lắng nghe nhiều hơn, không chỉ lắng nghe lời nói, mà lắng nghe trải nghiệm đang diễn ra phía sau lời nói đó. Ta sẽ bớt vội vàng phân loại, đánh giá hay sửa chữa, bởi ta nhận ra rằng trước khi là một vấn đề cần giải quyết,
mỗi con người là một trải nghiệm đang sống. Ở tầng này, khoa học, đạo đức và đời sống cá nhân không còn là ba lĩnh vực tách rời. Chúng gặp nhau ở một điểm rất đơn giản: cách ta tôn trọng trải nghiệm của chính mình và của người khác. Bài toán khó của ý thức vẫn ở đó. Nó không biến mất khi ta đổi cách đặt câu hỏi. Nó không được giải quyết dứt điểm bằng một mô hình mới. Và có lẽ nó không được sinh ra để được giải theo nghĩa thông thường. Nhưng giá trị lớn nhất của bài toán này có thể không nằm ở lời giải, mà nằm ở tác động của nó lên cách chúng ta suy nghĩ. Nó buộc chúng ta dừng lại, không phải vì thiếu dữ liệu, mà vì nhận ra giới hạn của chính cách mình đang hiểu thế giới. Khoảng trống giữa cơ chế và trải nghiệm vẫn còn đó, giữa những gì ta đo được và những gì ta đang sống qua. Khoảng trống ấy không phải là lỗi của khoa học, không phải là thất bại của lý trí, và cũng không phải điều cần vội vàng lấp đầy. Nó là một lời mời ở lại với câu hỏi lâu hơn một chút, ở lại với sự chưa biết mà không vội đóng khung, ở lại với khả năng rằng thực tại có thể rộng hơn những gì ta hiện đang gọi tên. Và có lẽ chính trong việc ở lại với khoảng trống đó, một dạng nhận thức khác bắt đầu hình thành, không ồn ào, không khẳng định, nhưng đủ sâu để làm thay đổi cách ta hiện diện trong thế giới này. Bạn thân mến, podcast mùa 3 mang tên Frontier of Consciousness, hay là ranh giới của ý thức, không tìm cách lấp đầy khoảng trống giữa cơ chế và trải nghiệm. Nó chỉ mời bạn nhìn thẳng vào nó. Bởi khi ta không vội lấp đầy, có thể một dạng nhận thức khác sẽ bắt đầu hình thành. Trong những tập tiếp theo của Frontier of Consciousness, chúng ta sẽ tiếp tục đi dọc theo ranh giới giữa khoa học và trải nghiệm sống. Và trong các video của Cosmos Language, những tầng nhận thức này sẽ được mở rộng theo cách trực quan hơn. Mình là Jenny Nguyễn. Cảm ơn bạn đang lắng nghe Cosmos Language, Frontier of Consciousness, nơi những câu hỏi chưa có lời đáp được giữ lại đủ lâu để làm thay đổi cách chúng ta nhìn nhận chính mình.